Hôm nay mình sẽ nói về một số ứng dụng của công nghệ trí tuệ nhân tạo hay còn gọi là AI, và cụ thể là Notion AI trong học tập, nghiên cứu và công việc. Mình cũng sẽ nói về một số ứng dụng AI khác như ChatGPT, Elicit, Tom. Nhưng trước hết mình muốn nói rõ quan điểm của mình về AI. Bởi vì mình biết rằng là có rất nhiều cái ý kiến đa chiều về việc là có nên sử dụng AI hay không, đặc biệt là trong giáo dục. Thì ở Mỹ cũng có những ngôi trường họ cấm sử dụng AI, có những trường thì rất là khuyến khích, bao gồm ngôi trường mình đang làm là một trường nghiên cứu hàng đầu ở Mỹ. Quan điểm của mình ấy là AI là một cái công nghệ mà nó sẽ thuộc về tương lai. Tức là một ngày nào đấy không xa, nó sẽ thành một cái gì đấy nó rất là bình thường. Nó cũng như là Facebook, cũng như là YouTube, cũng như là Instagram, nó sẽ là một cái công cụ mọi người sử dụng. Và thành thật mà nói ấy, thì cái việc mà học sinh hay là sinh viên sử dụng công nghệ để sửa bài nó không phải là cái điều gì quá xa lạ. Ví dụ như là trên Microsoft Word thì nó cũng có những cái phần mềm để check lỗi, đúng không? Hay là trên những ứng dụng như là Grammarly chẳng hạn thì nó cũng đã có cái chế độ nhặt lỗi và sửa lỗi ngữ pháp tiếng Anh cho bạn. Hay là học viên, sinh viên có thể thuê người để kiểm tra cái trình độ viết của mình. Những cái ứng dụng đó nó không phải là điều gì quá mới với giáo dục. Nó chỉ là chưa bao giờ trong lịch sử mọi thứ nó quá là dễ dàng để mình có thể làm cho bài của mình tốt hơn, để mình có thể hỏi AI thay vì việc là mình phải khổ công tìm từng phần một ở trên mạng hoặc là trên Google Scholar để mình làm một cái bài nghiên cứu của mình chẳng hạn. Thì mình cảm thấy rằng là tất cả những cái gì mà nó sinh ra, nó giải phóng sức lao động của con người là những cái mà nên tận dụng. Tất nhiên mình sẽ phải sử dụng nó vào những cái mục đích tốt. Thì nếu mà các bạn là học viên á, thì mình nghĩ rằng là việc sử dụng AI sẽ tiết kiệm cho bạn rất nhiều thời gian. Mà cái quan trọng không phải là cái việc sửa hay không, hay là bạn được điểm cao hay không. Cái quan trọng đối với mình là bạn học được gì từ cái quá trình sửa đấy. Cũng như là mình đã từng nói trong một số cái video trước ấy, là khi mà mình tự sửa bài trên Grammarly hay là mình có thuê người sửa bài viết cho mình ấy, thì mình cũng luôn học được cái cách họ sửa. Ví dụ như là Grammarly bắt lỗi này là tại sao, mình có thể học được cái điều gì vì là nó cứ bắt lỗi thường xuyên như vậy. Hay là khi mình có người editor sửa ấy, thì người ta đưa cái phản hồi như thế này thì mình có thể làm gì để mình có thể tự học để lần sau mình không mắc phải cái lỗi này lần thứ hai chẳng hạn. Thì đấy là cái cách mà người học nên học từ AI, chứ không phải là mình bê nguyên AI để đi nộp bài và mình không học. Mình không có cái giai đoạn trung chuyển như vậy, tức là mình bị thiệt, mình mất đi cơ hội học ở đây. Điều đấy rất là quan trọng. Đối với các bạn làm giáo viên, là giảng viên như mình mà đang lo lắng là học viên, sinh viên có thể gian lận đối với AI thì chắc chắn nếu mà bạn đặt ra yêu cầu ấy là hôm nay các bạn không được sử dụng AI mà phải ở trên lớp làm bài thi viết tay thì bạn có thể tránh được việc sử dụng AI. Nhưng mà đối với mình ấy, quan trọng hơn ấy là AI đấy là thực tế. Ví dụ như bạn đưa học viên tốt nghiệp chẳng hạn, thì ra trường học viên có trở thành giáo viên, thành giảng viên, thành nghiên cứu sinh, thành những người mà làm công việc khoa học hay là thậm chí làm công việc khác ngoài khoa học, thì họ cũng sẽ sử dụng tất cả những nguồn lực ở ngoài kia có thể để giúp cho cái chất lượng công việc của họ tốt hơn. Đấy là thực tế, chứ không có ai thực tế ở bên ngoài kia mà mình làm nghiên cứu khoa học hay là mình làm cái công việc kể cả hành chính mà mình viết bằng tay trên giấy. Cái điều đấy là nó không thực tế. Do vậy mình nghĩ rằng là mình là giáo viên, mình nên có cái tư duy là mình dạy học viên là để mình dạy cho các bạn ấy cho tương lai, cho các bạn ấy ra trường làm việc nó phù hợp nhất với thực tế nhất, chứ không hẳn là mình bắt bẻ là phải theo cái quy chuẩn của tôi. Thì cái lời khuyên của mình ấy, để tránh cái trường hợp mà gian lận hoặc là copy bài nhau hoặc là chỉ dựa vào AI mà không học ấy, như là mình đã nói từ cái trường hợp ban đầu ấy, thì mình nghĩ rằng là các bạn giảng viên, giáo viên có thể xem đây là cơ hội để mình thiết kế bài thi, bài giảng, bài luận trên lớp làm sao đấy mà nó không chỉ yêu cầu học sinh tóm tắt hay là report lại, báo cáo lại những cái thông tin đã có sẵn, mà mình nghĩ rằng là những cái bài nó phải kích thích cái trí tưởng tượng tốt hơn, cái sự sáng tạo tốt hơn, tư duy phản biện tốt hơn, cái sự kết nối với bản thân của học viên tốt hơn. Bạn phải yêu cầu học viên làm sao đấy mà họ không thể chỉ dựa vào AI 100%, mà có thể chẳng hạn dựa vào AI thì được 20-30% thôi, còn 70%, 80% còn lại là họ phải làm sao đấy để kết hợp với cái case study trong thực tế chẳng hạn, hay là họ phải kết hợp với cái tư duy của cá nhân của họ, hay là họ kết hợp với cái trường hợp nào đấy mà bạn biết chắc là AI không thể nào mà có được, bởi vì là nó là những cái trường hợp rất là điển hình chẳng hạn. Thì đấy là cái việc theo mình là đưa cái chất lượng của việc giảng dạy tốt hơn chứ không phải là kém đi. Thì đấy là một số quan điểm của mình về AI, và mình nghĩ rằng là nếu mà các bạn vẫn còn đang e dè
về việc sử dụng AI. Thì mình nghĩ rằng đây là cái thời điểm mình nên học để mình biết cách sử dụng nó đúng mục đích, mình sử dụng được vào cái mục đích tốt và mình luôn luôn tìm cách để học được từ nó. Nếu các bạn đã theo dõi kênh của mình một thời gian thì các bạn cũng biết là mình cực kỳ thích sử dụng ứng dụng Notion. Do vậy một vài tuần trước khi Notion đưa ra chương trình AI miễn phí cho tất cả người dùng, mình đã sử dụng ngay lập tức và mình đã thử gần như là hàng ngày. Cho đến thời điểm này, với tất cả những cái mảng trong công việc của mình, từ nghiên cứu, từ xuất bản, từ giảng dạy, từ làm sáng tạo, từ làm những cái thông báo bình thường, mình đều test ở trên Notion AI. Để bắt đầu sử dụng Notion AI thì cũng rất là đơn giản. Cũng như mọi ứng dụng khác ở trên Notion, bạn bắt đầu với dấu gạch chéo và từ đó có thể gọi ra AI. Thì ở đây người ta có cái câu hỏi là hỏi AI để viết cho mình cái điều gì đấy. Thì Notion AI có thể viết tiếng Việt và nhiều thứ tiếng khác và có thể dịch. Thế nhưng mà cá nhân mình ấy, thì mình thấy rằng là cái văn phong tiếng Việt nó hơi cứng ấy. Và đôi khi mình không có cái từ để mình gọi AI dễ như là mình sử dụng tiếng Anh. Do vậy là ở trong cái video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn sử dụng bằng tiếng Anh. Nhưng mà các bạn cứ biết rằng là mình có cái khả năng sử dụng AI bằng tiếng Việt. Ok, mình sẽ xem qua cái ứng dụng này nhé. Thì đầu tiên thì AI có thể viết cho bạn một cái gì đấy thì mình sẽ ấn vào đây. Nó sẽ đưa ra một số cái lựa chọn, ví dụ như là đây là đưa ra ý tưởng này, hay là viết blog post này, viết dàn ý này, viết post ở trên mạng xã hội này, rồi là viết post cho báo chí này, viết những câu chuyện sáng tạo này, viết bài luận này, và có thể viết những thứ khác nữa, ví dụ như là thơ này, to-do list này, rồi là lịch làm việc này, rồi là bảng phân là tốt hay là không tốt này, rồi là thông báo miêu tả công việc này, bức email để bán hàng, rồi là email để tuyển dụng chẳng hạn. Khi mà bạn vào trên Notion AI thì bạn có thể yêu cầu Notion viết bất kỳ điều gì mà bạn có ở trong đầu, hoặc nếu mà bạn đã có một cái phần viết rồi, bạn có thể hỏi Notion AI để có thể sửa cái bài viết của mình. Thì điều này dẫn đến cái ý đầu tiên của mình ấy, về cái điểm mạnh của Notion AI ấy, đấy là về cái việc viết ấy, và viết bằng tiếng Anh cực kỳ tốt. Như mình đã nói là đây không phải là ứng dụng đầu tiên mà hỗ trợ người dùng viết tiếng Anh, có rất nhiều ứng dụng khác, nhưng đây là đầu tiên mình thấy cái sự linh hoạt và cái sự hỗ trợ để cho người viết có thể tăng cái chất lượng viết của mình hơn, chứ không chỉ là nhặt những cái lỗi ngữ pháp bình thường. Mình có thể đưa cho bạn một ví dụ, chẳng hạn như ở đây mình copy paste một cái đoạn ngắn mà mình viết nhanh, mình viết kiểu như là theo suy nghĩ thôi, mình chưa có chỉnh sửa nhiều về cái văn phong, thì mình chỉ cần ấn vào bên tay trái và mình gọi AI ra và mình ấn là AI hãy tăng cái chất lượng viết của mình lên. Thì bạn có thể so sánh ở đây là AI thay đổi để cho cái câu của mình thành cái câu hoàn chỉnh hơn, và thay đổi cái cấu trúc ngữ pháp ấy, để cho cái trạng từ nó ở đúng cái vị trí tốt hơn, và giúp cho mình viết được cái phần này nó có lẽ là cái văn phong của nó dễ hiểu hơn là cái phần viết ban đầu của mình. Tuy nhiên mình vẫn có thể thay đổi cái ý tưởng này, chẳng hạn mình có thể yêu cầu Notion có thể tiếp tục viết. Thì cái phần này là nó chuyển ý, nó dựa vào những cái dữ liệu trước mà mình đã viết để có thể viết thành một cái bức thư hoàn thiện. Mình cũng có thể yêu cầu Notion viết dài hơn chẳng hạn, thì Notion có thể phát triển ý để viết rất là dài. Ví dụ mình muốn làm ngắn hơn chẳng hạn. Đó. Thì AI giúp cho mình viết ngắn hơn và xúc tích hơn. Mình cũng có thể yêu cầu AI thay đổi cái giọng, chẳng hạn như là giọng chuyên nghiệp, hay là giọng mình viết thông thường, hay là giọng mình viết thẳng, hoặc là viết tự tin, hay là mình viết một cách friendly, một cách kiểu như là dễ gần, dễ tiếp cận. Thì mình cũng có thể thay đổi được cái giọng văn ở đây. Đây là một cái ứng dụng mình nghĩ rằng là lần đầu tiên mình mới thấy ở trên những cái ứng dụng hỗ trợ về viết. Hay là cũng như là cũng có thể viết cho bạn một đoạn mới chẳng hạn. Thì chẳng hạn như là mình muốn Notion AI viết cho mình một cái thư tuyển dụng chẳng hạn, thì mình viết cái lệnh bằng tiếng Anh là viết cho tôi một cái dòng tuyển dụng trợ lý nghiên cứu chẳng hạn. Thì mình có thể đưa ra một số cái tiêu chí của mình ở đây. Ví dụ như là mình cần là giỏi tiếng Anh chẳng hạn, có kinh nghiệm nghiên cứu chẳng hạn. Và mình có thể cụ thể hơn là mình phải yêu cầu là phải biết những cái phần mềm như SPSS hay là Stata chẳng hạn. Thì AI có thể tiếp tục viết cho mình những cái yêu cầu tuyển dụng. Như mình đã nói, mình cũng có thể yêu cầu AI viết dài hơn, viết ngắn hơn, hay là viết với cái văn phong nào đấy phù hợp cho mình. Mình cũng có thể yêu cầu AI có thể làm những cái công việc sáng tạo, chẳng hạn như là
viết một cái bài blog post chẳng hạn, mình có thể viết về một chủ đề tiếng Việt đi, sử dụng công nghệ AI tại Việt Nam chẳng hạn, thì các bạn có thể thấy rằng là AI cũng có thể viết được bằng tiếng Việt. Như mình nói thì hoàn toàn có thể đọc được bằng tiếng Việt và cái ngôn ngữ khá là tốt, nhưng mà nó chỉ hơi cứng một chút. Tức là nếu mà bạn muốn đây là một cái blog cá nhân ấy, thì mình sẽ phải thay đổi cái giọng văn của mình. Còn nếu mà mình thấy muốn như kiểu công báo chí thì hoàn toàn có thể phù hợp. Cái điểm thứ hai mình thích ở Notion AI ấy, thì nó liên quan đến công việc thứ hai của mình, đấy là làm sáng tạo. Như mình đã nói là Notion có thể đưa ra một số ý tưởng về blog post, nhưng mà cá nhân mình ấy, thì mình thấy rằng là rất nhiều cái ý tưởng của AI brainstorm rất là hay. Chẳng hạn như mình có thể nói rằng là 10 lời khuyên cho học sinh chẳng hạn. Đó, ví dụ như mình muốn làm một cái video về 10 lời khuyên cho các bạn học sinh, thì AI đưa cho mình rất nhiều cái lời khuyên thú vị mà mình có thể bắt đầu như là những cái ý tưởng ban đầu mà mình có thể xây dựng dựa vào đấy. Và mình có thể yêu cầu AI là có thể giải thích kỹ hơn được không? Đấy, thế là mình có thể đã có cái kịch bản, có cái script sẵn rồi, thì mình chỉ cần nói theo đó thôi chẳng hạn. Thì đây là một trong những cái điều mình thấy là Notion AI làm được rất là tốt, để hỗ trợ cái đối tượng người dùng là những người làm trong ngành sáng tạo, mà thực sự ra trong cuộc sống hiện tại thì ai cũng cần cái công nghệ này, bởi vì là marketing hay là các bạn làm văn phòng chẳng hạn, thì mình cũng cần phải viết những cái bức thư cho người khác, và mình có cái giao tiếp với người khác thì luôn luôn cần phải có cái ý tưởng ban đầu như vậy. Điểm mạnh thứ ba của Notion AI là nó cho phép mình có thể thay đổi cái format của phần viết của mình một cách rất linh hoạt. Ví dụ mình có thể chuyển cái phần viết của mình đang từ dạng viết như kiểu viết văn thành một bài văn sang dạng bullet point, tức là những cái điểm chấm chấm thôi, kiểu cơ bản thôi. Hay là mình có thể chuyển sang dạng bảng biểu. Những cái điều mà nếu mà mình làm bằng tay ấy, thì nó sẽ tốn rất nhiều thời gian của mình. Với tinh thần một review khách quan thì mình cảm thấy rằng là Notion AI có rất nhiều điều có thể cải thiện, vì đây mới là bản beta, bản thử nghiệm. Thì mình cảm thấy rằng là có rất nhiều thứ mà Notion có thể học được từ những cái chương trình AI khác mà đã được cộng đồng khá là đón nhận rồi. Thì mình sẽ giới thiệu qua đây 3 cái chương trình AI mình cảm thấy rằng là có cái ứng dụng rất là tốt, cũng cho học tập, nghiên cứu và công việc, nhưng mà dưới một cái khía cạnh hơi khác với Notion AI. Thì hy vọng là qua cái video này thì Notion cũng có thể nhận lời góp ý của mình để có thể tích hợp cái ứng dụng này hơn. Bởi vì Notion được biết đến với cái tên là all in one, đúng không? Tất cả trong một. Thì do vậy là nếu mình có thể tích hợp được càng nhiều thì cái ứng dụng của mình nghĩ là sẽ càng mạnh và càng thu hút người dùng hơn. Thì ứng dụng đầu tiên mà mình thấy là rất nhiều người Việt mình biết và đã xôn xao trong cộng đồng một thời gian trở lại đây, đấy là ChatGPT. Điều đầu tiên mình nghĩ rằng là những ai đã sử dụng ChatGPT, bạn có thể so sánh với Notion AI ấy, thì bạn thể thấy rằng là ChatGPT là có cái tính năng chat, tức là mình có cái sự qua lại qua giữa người dùng và AI. Còn đối với Notion là như kiểu là mình đang đặt lệnh để cho Notion viết cho mình một cái gì đấy, chứ không hẳn là kiểu như là một cái cuộc đối thoại như là ChatGPT. Do vậy là cái tính chat nó hơi thiếu ở Notion. Chẳng hạn như là đây là một trong cái phần mà mình chat với ChatGPT. Ok, thì các bạn thể thấy rằng là mình bắt đầu cái phần chat với cái câu lệnh là tìm cho tôi những cái tạp chí peer review, tức là được kiểm định trong ngành mà phù hợp với cái dự án nghiên cứu với cái miêu tả như dưới này. Thì mình copy một cái đề án mà một người bạn của mình đang làm cộng tác với mình. Thì bình thường ấy, nếu mà không có ChatGPT thì mình sẽ đọc cái abstract, cái miêu tả này, rồi mình sẽ tự hỏi nhau, hoặc là mình tìm trên mạng xem là có cái tạp chí, có cái journal nào nó phù hợp không, rồi là mình sẽ đọc cái journal, rồi là mình xem là người làm editor journal này là ai, rồi là cái phạm vi như thế nào. Thế nhưng mà với một cái câu hỏi với ChatGPT thì nó đưa ra cho mình cái kết quả ngay lập tức. Như bạn thấy rằng là ChatGPT đưa cho mình 10 kết quả và mình đặt tiếp câu hỏi. Đây là cái phần mà mình nói rằng là cái hai chiều ấy, là mình yêu cầu là ok, hãy xếp những cái journal này theo thứ tự dựa vào impact factor. Impact factor tức là nó có bao nhiêu điểm có tầm ảnh hưởng ở trong ngành. Thì ChatGPT dựa vào cái kết quả ở trên cái citation này, cái bộ dữ liệu này để xếp cho mình từ cao xuống thấp. Thì cái điều mình rất là thích ở ChatGPT là thậm chí là có cái disclaimer ở đây, tức là cái impact factor nó không phải là một cái
tiêu chuẩn duy nhất để đánh giá là cái journal, cái tạp chí này có phải là nó tốt hay không, nó có cái tầm ảnh hưởng hay không, thì mình hoàn toàn đồng ý. Bởi vì là có rất nhiều cái journal tốt ấy, thế nhưng mà ít người biết đến ấy, cho nên là cái impact factor nó chưa được cao như nhiều cái journal khác. Điều đấy mình rất là ủng hộ ChatGPT. Nhưng một cái điểm mình không thích ở ChatGPT có thể là nó chưa được hoàn thiện như mình mong muốn, và cái điều này mình có thấy ở Notion. Tức là khi mà mình đặt ra câu hỏi mà nó liên quan đến trích dẫn ấy, chẳng hạn như ở đây mình hỏi là có cái nghiên cứu nào đã nghiên cứu về cái chủ đề này hay chưa, thì mình đã đặt câu hỏi này cả ChatGPT và cả trên Notion, thì họ đưa ra một số cái trích dẫn khác nhau. Thế nhưng mà chẳng hạn như là ChatGPT họ đưa ra mình một số cái trích dẫn trông rất là đàng hoàng, rất là chuẩn như thế này, đã nói về đúng cái chủ đề mình mong muốn. Thế nhưng mà khi mà mình yêu cầu là hãy cho tôi cái nội dung để tìm được cái trích dẫn cái nghiên cứu này á, thì nó có đưa ra cái trích dẫn và mình không tìm được. Tức là click vào cái đường link này thì lỗi, và mình có search ở trên Google và trên Google Scholar thì không tìm được bài viết này. Và mình có tìm hiểu ở trên Notion thì cũng như vậy, tức là không hiểu vì lý do gì nhưng mà cái phần mà đưa ra trích dẫn ấy của những cái ứng dụng AI hiện tại là không chính xác. Nó dễ bị lẫn từ cái này sang cái kia, tác giả này sang tác giả kia. Mình không rõ lý do tại sao, nhưng mà đây là một cái điều mà mình muốn góp ý cho Notion và góp ý cho cả ChatGPT nữa, là nếu mà các bạn muốn phục vụ cái đối tượng nghiên cứu, học viên, sinh viên, những cái người mà làm công việc nghiên cứu như mình á, thì những cái liên quan đến trích dẫn thế này cần phải cải thiện và chính xác hơn. Nói đến trích dẫn ấy, thì mình có một cái gợi ý khác mà mình thấy rằng là nó phù hợp hơn với cái việc làm trích dẫn, và đặc biệt là làm literature review, có nghĩa là tổng quan nghiên cứu. Thì nếu mà các bạn muốn quan tâm literature review thì mình đã có một cái video về chủ đề này. Nhưng mà khi mình đưa ra cái video đấy thì mình chưa biết đến cái ứng dụng này, đấy chính là Elicit. Thì Elicit đấy là một cái ứng dụng AI cũng như là ChatGPT cũng như Notion là hoàn toàn miễn phí, và nó cho phép bạn hai điều. Thứ nhất là bạn đặt ra một câu hỏi nghiên cứu vào đây và nó sẽ đưa ra cho mình cái kết quả, những cái bài trích dẫn phù hợp. Thì mình sẽ đưa cho các bạn cái ví dụ cụ thể ngay sau đây. Chẳng hạn như mình muốn hỏi về đề tài là bình đẳng giáo dục tại Việt Nam chẳng hạn. Mình nói cụ thể là ở bậc phổ thông K-12. Thì mình ấn search và Elicit sẽ tạo ra cái bộ dữ liệu literature review cho mình. Chẳng hạn bạn thể thấy ở đây là họ có cái tên bài viết này, rồi là cái tóm tắt của cái phần miêu tả, tóm tắt của abstract. Và mình có thể thậm chí là check những cái bảng bên trái này, chẳng hạn như là mình muốn có thêm thông tin về intervention, tức là cái can thiệp này, muốn biết thêm về cái đầu ra, outcome này, mình muốn biết thêm về ví dụ như là cái nghiên cứu thực nghiệm thì có bao nhiêu người tham gia cái nghiên cứu này. Đó, thì nó sẽ thêm cái cột bên cạnh. Thì mình thấy rằng là cái kết quả của nó khá là chuẩn hơn rất là nhiều so với ChatGPT. Thì trở lại cái mục đích là mình muốn gợi ý cho Notion AI ấy, là nếu mà các bạn ấy muốn tăng cường cái phần literature review, tăng cường những cái hỗ trợ cho học giả ấy, thì cái mô hình, cái bộ dữ liệu các bạn muốn sử dụng ấy là nên học theo Elicit chứ không nên học theo ChatGPT. Điều thứ hai mà Elicit có thể làm ấy là họ cho phép bạn upload file PDF một cái bài viết nào đấy của bạn. Chẳng hạn như là bạn có một cái nghiên cứu đấy thì bạn có thể để cái PDF lên đây để coi là nó có hiện lên ở trên cái bộ dữ liệu của Elicit hay không, hay là có cái thông tin gì bạn muốn check hay không. Thì mình đã upload một cái bài nghiên cứu đã xuất bản của mình. Thì đây là cái kết quả một cái bài nghiên cứu mình mới được đăng trong năm vừa rồi. Thì các bạn thể thấy rằng là tên của nghiên cứu chuẩn, tên của tác giả chuẩn, nhưng mà lại thiếu cái nơi xuất bản. Đó. Và cả cái citation thì thiếu. Thì đấy là cái phần mà mình thấy là chưa đủ. Tuy nhiên thì cái abstract, cái phần miêu tả là chuẩn, số lượng người tham gia rất chuẩn. Và mình thấy rằng là đây là một cái công nghệ ưu việt đấy. Tại vì mình viết ở trong một cái bài viết dài hàng bao nhiêu trang ấy, mà họ tìm ra được đúng cái con số, cái người tham gia nghiên cứu của mình thì rất là chuẩn. Và cái nội dung mà mình đưa ra thì mình thấy là rất là khớp. Do vậy một cái ứng dụng khác của tính năng này ấy, là chẳng hạn như là bạn có một cái nghiên cứu nào đấy bạn đang đọc mà nó rất là khó ấy, là mình không có cái cách nào tóm tắt được nhanh nhất có thể, thì mình cũng có thể để cái nghiên cứu tải cái PDF ấy lên và để cho cái Elicit này họ đọc hộ mình. Thì mình đấy là một cái cách tiết kiệm thời gian. Nói về tiết kiệm thời gian ấy, thì mình thấy một trong những điều mà Notion bản bình thường chưa phát triển lắm và Notion AI thì chưa chạm đến, đấy là làm PowerPoint. Thì một trong những ứng dụng mà làm được cái điều này là Tome.
Mình muốn giới thiệu cho các bạn cái ứng dụng này. Thì đây là cái màn hình Tom của mình. Thì bạn có thể đăng ký miễn phí. Để mà bắt đầu cũng rất là dễ. Thì họ có một số cái template ở đây. Nhưng mình sẽ bắt đầu bằng cách là ấn Create. Thì cũng như là Notion AI thì ở trên Tom họ cũng cho bạn một cái ô để chọn lựa xem là cái thuyết trình của mình sẽ về chủ đề gì. Chẳng hạn mình sẽ tiếp tục làm cái thuyết trình về chủ đề bất bình đẳng giáo dục ở Việt Nam, tại vì đây là cái chủ đề mà mình quan tâm. Thì mình sẽ đánh vào đây chẳng hạn. Đó. Thì ở phía dưới bạn có thể chọn một số cái lựa chọn, chẳng hạn như là thuyết trình này, hay là làm outline này, hay là kể một câu chuyện chẳng hạn, thì mình chọn thuyết trình. Và đặc biệt bạn có thể chọn cái hình ảnh minh họa kèm theo. Tức là mình không phải như là trên PowerPoint thông thường mình phải lên mạng để tìm hình ảnh cho mình gắn vào đấy, rồi là nó khiến cho mình mất thời gian thêm ấy, ngoài cái thời gian mình đã phải chuẩn bị cái nội dung text cho bài thuyết trình rồi. Mình chỉ cần ấn Enter. Các bạn có thể thấy ở đây là Tom đã tạo ra cho mình một cái phần thuyết trình cơ bản, tức là cái nội dung thì là để dựa vào làm cái ý tưởng ban đầu thôi, nhưng cái hình ảnh miêu tả là phù hợp với từng cái slide một. Nếu các bạn muốn chia sẻ bài thuyết trình này cũng rất đơn giản, chỉ cần ấn nút share và lấy cái đường link copy ở đây và gửi cho người khác. Đấy, chẳng hạn như là thầy cô của bạn hay là bạn bè của bạn trong nhóm thuyết trình chẳng hạn, thì cái hôm thuyết trình mình chỉ cần đến đấy và paste cái đường link này vào ở trong cái trình duyệt, mình có thể thuyết trình ở trên lớp. Thì mình không phải copy là USB hay là mình không phải gửi email cho bản thân mình. Đó. Thì đây là một trong những cái ý tưởng mình nghĩ rằng là Notion AI nên quan tâm và nên tích hợp ở trong những cái hệ sinh thái của các bạn ý. Video này chứa rất nhiều thông tin. Mình đã nói cho các bạn quan điểm của mình về công nghệ AI này. Rồi mình đã cho bạn một cái tutorial hướng dẫn đơn giản về Notion AI và cụ thể chia sẻ 3 điểm mà mình thấy mạnh nhất ở Notion AI, đặc biệt là viết này, rồi là khả năng sáng tạo này, khả năng format linh hoạt này. Và mình cũng giới thiệu cho các bạn 3 cái ứng dụng AI khác mà có thể áp dụng được ngay trong học tập, nghiên cứu và công việc hàng ngày. Và nếu mà các bạn muốn sử dụng thử Notion cũng như là sử dụng thử Notion AI, hiện nay là hoàn toàn miễn phí. Mình sẽ để đường link phía dưới video cho các bạn thử nghiệm. Xin chào mọi người và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye!